Sau đây là kết quả xổ số quản trị thứ 5 ngày 18 tháng 1 năm 2024. Giải 8 trị giá 100.000 đồng, các vé tận cùng mang số 4, 8. Giải 7 trị giá 200.000 đồng, các vé tận cùng mang số 7, 7, 5. Giải 6 trị giá 400.000 đồng, các vé tận cùng mang số 6253, 7179, 4205. Giải 5 trị giá 1 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 5219. Giải 4 trị giá 3 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 60391, 21034, 50036, 00338, 82779, 86700, 78719. Giải 3 trị giá 10 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 01013, 36343. Giải nhì trị giá 15 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 86727. Giải nhất trị giá 30 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 37277. Giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 384727. Xin nhắc lại, giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 384727.